con vo gạo xong rồi. Ừ. Ừ. Để con đi chuẩn bị nhân vậy nhá. Ừ. Cháu về rồi đây. Anh về làm về rồi ạ? Ừ, anh về rồi. Để có điện nữa rồi. Thân mình cơ chế lá nó ở chỗ này. Lá đẹp lắm bà. Cho lá vào đây anh ơi. Để ơi cho lên đi. Vâng. Chắc mình làm từ loại một nó nhật. Cái này để làm sau nha. Cái này sẽ cắt gọn lá vào. À, thế em chuẩn bị nhân xong chưa? Em chuẩn bị xong rồi đấy anh ạ. À, thế em với bà chuẩn bị lá nhá. Để anh đi chuẩn bị ít củi để Dạ. mình còn luộc bánh. Vâng ạ, vâng. Đây, con này sao? Cắt lá. Thế ơi, cắt cái lá chít này trước để tí nữa con còn đem đi luộc nữa. Ừ. Lá này lấy đẹp này. Vâng. Lá này phải luộc qua đây. À, nha. Cái lá này gói bánh ăn ngon lắm mẹ nhỉ? Đây là ăn. Cái lá này gói bên trong. À, lá này mình luộc xong mình gói bên trong cái lá rong kia mẹ. Lá rong đây gói bên ngoài. Vâng.
đi luộc vậy nhé. Vâng. Thế cái lá kia luộc được rồi à? Được chưa nhỉ? Lá kia chắc là được rồi đấy anh ạ, sôi lâu lâu rồi. Đâu đây, sẽ để anh vớt. Cái này thì trước à? Cái này ở bên này, cái này ở bên trong này. Thơm lắm mà. Bao nhiêu tờ? 2 tờ. Cháu chỉ biết gói bánh vuông thôi, bánh này cháu không biết gói mà. Gói cho chị bán nữa. Đây, trong hạng rồi. Đây bà, trong hạng rồi. Người cho nhân vào. Con cuộn như này được không mẹ? Được mà. Cháu thì chỉ biết gói cái bánh chưng vuông truyền thống thôi bà. Còn cái bánh kiểu gói như này thì cháu không biết.
ngon mà. Lá xít này mình nót một lượt ở bên trong ấy nhỉ. Nắm mình bánh nó thơm. Bánh nó thơm, nó không dính lá anh ạ. Đây, ba cái sợi chứ. Đây em đi chạy cái gì? Trời ơi, có thấy cho cuốn có đẹp không? Đẹp nhỉ? Chắc chỉ cuốn hè thôi nhỉ bạn nhỉ? Đó, lấy xong cho bà, để cuốn. Cái này gọi là bánh giò à? Đây. Bánh này phải là bánh giò không bà? Gọi là bánh giò à? Bánh giò.
miếng giò này ấy, thì luộc khoảng bao nhiêu, trong khoảng thời gian bao nhiêu thì chín hả bà? Được 6 tiếng. À, 6 tiếng là chín dừ lắm nữa đấy mẹ nhở. đây thì bà ơi, con này cũng đẹp này. Chưa luộc chín đã mùi thơm rồi bà. Có mùi thơm ở cái lá này. Sắp xong rồi đấy nhỉ? Vâng, sắp hết rồi đấy anh ạ. Thế thì bà với cả em gói lốt nhá. Để Vâng em đi ạ. chuẩn bị bếp để tí mình Vâng. luộc bánh. Vâng ạ, anh cứ đi chuẩn bị bếp đi ạ. Xong chưa bà? Không được. Xong rồi. Thế thì mình mang theo luộc bánh nhỉ? Đây bà ơi. Đây bà ơi. Đây bà ơi. À, mai ăn nhỉ bà nhỉ? Cái này chắc phải được gần 30 cái đấy. Đấy thì chắc rồi.
nước đi bà. Vâng. Uống nước đi. Thì luộc như này chắc dùng 3-4 tiếng là chín rồi bà nhỉ? Vâng. Bây giờ vẫn còn sớm ấy. Cháu tranh thủ cho đi lên rừng lấy một chút thảo dược vào. Vâng, thế bà với cả em ở nhà chăm người bánh nhá. Vâng ạ. Vâng, Ăn còn vâng ạ. Thế bà với cả em ở nhà nhé. dạ vâng ạ. Nhìn nồi bánh xôi ấy thì con có cảm giác là thật là yên bình đấy ạ. Vâng. Nhớ về ký ức tuổi thơ. Bà với em ở nhà nhá. Vâng ạ. Anh đi cẩn thận nhá. Ừ, anh đi một lúc rồi anh về thôi. Dạ vâng ạ. Đây có dây hương nong to thật. Dây này rất là to. Mình chỉ cần một nhánh nhỏ để vừa đủ cho bà uống là đủ rồi.
kiểm tra bánh ấy thì chắc là bánh sắp chín rồi đấy. Vâng. Chắc là Chín thêm rồi. một lúc nữa là bánh chín đấy mẹ ạ. Ừ. Thấy mềm lắm rồi. Anh về rồi ạ? Ừ, anh về rồi. Bà ơi, cháu về rồi ạ? Cháu ơi ạ. Vâng. Cháu đi lấy một chút thảo dược về để băm phơi khô để mấy hôm cho bà mang về và uống bà. Vâng. Mà thời tiết hôm nay nắng đẹp ấy bà, chắc là Vâng. mình phải băm luôn để kịp phơi bà. Vâng. Vâng. Nắng đẹp rồi Vâng. hôm nay. Bà cứ ngồi đây đi để cháu đi lấy đồ về để băm. Cái này là băm luôn hả anh? Ừ, cái này băm luôn. Cái này mình băm mỏng mỏng một chút thì phơi nó sẽ dễ khô hơn. Vâng. Đây thời tiết nắng đẹp như này phơi chắc sẽ nhanh khô hơn. Vâng. Cái loại này là cái loại mà đây là cây huyết long rất bổ máu đấy bà. Cháu phơi khô để mấy hôm cho bà mang về thành phố uống nhá. Vâng. Bà về bà phải chịu khó uống nhá. Ừ. Cây này bây giờ hiếm lắm rồi. Đúng rồi. Vâng. Xa mới có cái bìa rừng quanh đây ấy, cháu biết có một cây nên là cứ lấy để dùng dần các bạn. Thôi được rồi bạn, tí đấy thì bỏ đi cho nó vào tay. Bà ơi, đi quay về dậy các bà uống nước đi. Để cháu cho mang đi phơi tí là xong. Được chưa? Bà ơi, bà ra bảng uống nước đi. Vâng. Cái này phơi khoảng mấy ngày thì khô nhỉ anh nhỉ? Với cái thời tiết nắng như này thì chắc được 2 ngày là khô thôi. Rồi mình băm được mỏng như này thì sẽ nhanh khô. Chắc bánh chín đấy bà nhỉ? Khoảng thời gian khá dài.
lắm bà. Mời mẹ ăn bánh. Ừ, Anh ăn bánh á. Ăn vài bánh nhé. Ừ. Bánh dẻo ngon lắm. Vâng. Ngon quá. Em ăn đi. Vâng ạ. Ngon mà bà nhỉ? Dạ. Ngon. Ăn thêm một miếng nữa nhé. Bán nhiều vào. Trong kia con nhiều lắm bà. Anh cùng ăn đi ạ. Cháu ăn đi. Vâng. Em trong đó thôi mà. Nhân ấy, cái gia vị vừa tầm ngon, nên là ăn rất là ngon. Thực ra là cũng rất là lâu rồi thì em không được tự tay làm bánh và luộc bánh và thưởng thức món bánh ngon như này nhá. Trước anh thì cũng có làm nhưng mà anh chỉ biết làm cái bánh vuông thôi, nó vuông truyền thống thôi. Bà ăn đi bà. Cháu ăn đi. Vâng. Bánh ngon như này cháu ăn nhiều đấy bà. Bà cũng phải ăn nhiều nhá. Ngon thì ăn nhiều.